Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không phải là địa điểm du lịch nổi tiếng, nhưng với người dân phố núi Buôn Mê Thuột, Hồ Ea Cao là trốn quen thuộc vào mỗi buổi chiều để tìm bầu không khí mát mẻ, cảm giác bình yên, tránh xa những xô bồ và âm thanh náo động của phố phường. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một góc Hồ Ea Cao. Buổi hoàng hôn. Hồ Ea Cao là hồ nước ngọt nhân tạo có giá trị thủy lợi rất lớn, thuộc địa phận xã Ea Cao, thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Để đến được địa điểm này, từ trung tâm thành phố, du khách đi theo hướng quốc lộ 14 tới ngã ba đường Iguan rẽ trái khoảng 8 km. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Con đường dẫn vào Hồ Ea Cao băng qua những cánh đồng lúa mênh mông xanh mướt. Ảnh ca. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Con đường dẫn vào Hồ Ea Cao đã được bê tông hóa, việc đi lại khá thuận tiện. Tuy nhiên, xung quanh đường còn rất nhiều cảnh quan gợi nét thôn quê, dân dã. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ví như buôn của người dân tộc Ede với những ngôi nhà dài truyền thống xen lẫn hai đồng lúa xanh mát mắt, rộng thẳng cánh cò bay. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một góc Hồ Ea Cao buổi hoàng hôn. Ảnh ca. Được khai phá bởi người dân tộc Ede, do đó, hầu hết các danh thắng ở Đắk Lắk đều được đặt tên theo tiếng của người dân tộc này. Hồ Ea Cao cũng không ngoại lệ. Tên gọi Ea Cao trong tiếng Ede có nghĩa là hồ nước không bao giờ cạn. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đúng như cách gọi, Hồ Ea Cao có diện tích mặt nước rộng lớn, hợp từ nguồn nước của nhiều dòng suối và luôn tràn đầy nước. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Để đi hết một vòng xung quanh hồ có khi phải mất hàng giờ. Xung quanh hồ còn những cảnh quê dân dã, bình yên. Ảnh ca. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người dân chèo thuyền đánh bắt cá tôm trên Hồ Ea Cao. Ảnh ca. Ngày nay, không chỉ người dân địa phương, địa điểm này đã lọt vào mắt xanh của nhiều khách du lịch bụi và những nhiếp ảnh gia lang thang săn ảnh. Cũng bởi Hồ Ea Cao vừa giữ được nét hoang sơ vốn có của xứ Tây Nguyên, vừa bừng lên sức sống, sự sinh động từ hoạt động đánh bắt hải sản của người dân. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cá tôm ở hồ trở thành nguồn thu nhập đáng kể của nhiều người dân. Ảnh ca. Hồ nước ngọt này được bao bọc bởi những triền đồi thoai thoải và rừng cây xanh mướt. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Mùa khô để lộ ra những dơi đất nhỏ quanh mặt hồ, phủ bởi thảm cỏ xanh rì và đám hoa vàng li ti làm cho cảnh quan thêm thơ mộng, lãng mạn. Điều đặc biệt ở Hồ Ea Cao được các tay săn ảnh mê đắm là những đường cong mềm mại của hồ do các dải đất đỏ tạo nên, đẹp như tranh vẽ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hoàng hôn trên Hồ Ea Cao. Ảnh ca. Dưới lòng hồ là hệ sinh thái đa dạng với nhiều loài cá, tôm của nước ngọt trở thành nguồn thu nhập chính của nhiều người dân địa phương. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào những buổi chiều, bên cạnh hoạt động đánh bắt tấp nập, nhiều người cũng đến đây để hóng gió và tranh thủ câu cá giải trí. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện nay, Hồ Ea Cao vẫn chưa được đưa vào khai thác du lịch, do đó, các dịch vụ ăn uống, nhà nghỉ xung quanh địa điểm này vẫn còn khá hạn chế. Tuy nhiên, với nhiều người, đây lại là điểm cộng lớn. Bởi nhờ đó, Hồ Ea Cao vẫn giữ được vẻ đẹp hoang sơ kỳ lạ, đáng để tìm đến hưởng chút thảnh thơi, tái tạo năng lượng cho cơ thể bằng bầu không khí mát mẻ trong lành. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.